62 năm trước, cuộc nội chiến ở Trung Quốc kết thúc. Kể từ đó, Trung Quốc vươn lên thành cường quốc trên thế giới, còn Đài Loan phát triển thành một nền dân chủ tự trị. Trung Quốc luôn nung nấu ý định đưa khu vực mà nước này coi là một tỉnh ly khai của mình trở về với đại lục. Và cũng chính vì không công nhận chính quyền Đài Loan mà hai bờ eo biển chưa bao giờ được bình yên. Và từ đó đến nay, việc gọi Đài Loan bằng khu vực hay một tỉnh của Trung Quốc đã trở thành một trong những điều khiến người dân hòn đảo tức giận nhất. Vì vậy, không có gì bất ngờ khi mà mới đây, ngay sau khi tổ chức Enterprise liệt kê Đài Loan là khu vực, người dân hòn đảo này lập tức phản ứng rất dữ dội, cho rằng đây là một quyết định ngu ngốc và vô liêm sỉ. Theo sau hội nghị thượng đỉnh giữa ông Biden và ông Tập Cận Bình, Mỹ và Đài Loan cũng thông báo tổ chức đàm phán quốc phòng, thêm một động thái có thể khiến cho quan hệ ba bên thêm bế tắc. Trong lúc đó, báo cáo của Bloomberg cho biết Trung Quốc đã vượt Mỹ trở thành quốc gia giàu nhất hành tinh, không chỉ giàu về tài sản mà sức mạnh quân sự của Trung Quốc cũng đang được nâng cấp lên mức đáng kinh ngạc. Điều này được chính Mỹ thừa nhận. Trong khi đó, gần 70% người Mỹ tin rằng nền kinh tế đang trong tình trạng tồi tệ. Trong một động thái xuống thang căng thẳng, Trung Quốc kêu gọi phát triển ổn định mối quan hệ với Mỹ. Các thông tin đáng chú ý khác, tại Myanmar, bà Suu Kyi đối mặt với cáo buộc gian lận bầu cử mới. EU mở rộng các biện pháp trừng phạt Belarus. Quốc kỳ Pháp đổi màu hơn một năm mà không ai nhận ra. NASA dự kiến sẽ không cử phi hành đoàn lên mặt trăng cho đến năm 2026. Bức họa Number 7 của họa sĩ Mark Rothko được bán với giá hơn 82,5 triệu đô la Mỹ. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Hồng Loan xin kính chào quý vị. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, Enterprise, một tổ chức quốc tế đại diện và bao gồm các nhà sản xuất các sự kiện tự hào cho cộng đồng LGBT, mới đây đã đăng tải thông tin rằng thành phố Cao Hùng của Đài Loan đã được chọn là nơi đăng cai tổ chức cuộc Pride 2025. Trong 10 ngày diễn ra cuộc Pride 2025, Đài Loan dự kiến sẽ thu hút hàng triệu khách du lịch, có khả năng tạo ra lợi ích kinh tế lên tới 1 tỷ Đài tệ, nghĩa là 35,94 triệu đô la Mỹ. Thế nhưng điều khiến cho người dân Đài Loan chú ý không phải là những con số này, mà chính là trong thông báo của Enterprise, tổ chức này đã gọi Đài Loan là khu vực. Vào ngày Chủ nhật 14 tháng 11, Enterprise thông báo khu vực Đài Loan đã được chọn là nơi đăng cai tổ chức World Pride 2025 tại thành phố Cao Hùng và sẽ là thành phố đầu tiên ở khu vực Đông Á đăng cai tổ chức sự kiện này. Quyết định chọn Cao Hùng được đưa ra trong vòng 4 ngày, bắt đầu vào ngày 6 tháng 11. Do đại dịch, quy trình đấu thầu và bỏ phiếu hầu như không có. Đồng chủ tịch Enterprise, ông Julian Sergiven nhấn mạnh rằng việc đưa sự kiện đến Đông Á sẽ tạo ra tác động đáng kể đến nhận thức của người dân về quyền con người cho cộng đồng LGBT ở đó. Mọi chuyện sẽ không có gì đáng nói nếu trong thông cáo báo chí này, ông Sergiven không liệt kê Đài Loan là một khu vực, còn Trung Quốc và Hồng Kông lại được liệt kê là quốc gia và vùng lãnh thổ riêng biệt. Điều này càng làm tăng thêm sự nhầm lẫn về lập trường của tổ chức này đối với Đài Loan. Lập tức, người dân Đài Loan đã tỏ ra vô cùng khó chịu. Họ nói hôn nhân đồng giới là bất hợp pháp ở Trung Quốc, vì vậy Enterprise không nên công nhận một chế độ đàn áp cộng đồng LGBT như vậy. Trên mạng xã hội, hàng loạt các bình luận thể hiện sự tức giận như Đài Loan là một quốc gia. Tại châu Á, Đài Loan là nơi đầu tiên hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới. Đài Loan là một quốc gia không được gọi là khu vực. Thật đáng xấu hổ và không có chút tự hào nào cho World Pride nếu Enterprise không sửa chữa cách dùng từ này. Khu vực, nghiêm túc sao? Vậy thì chúng tôi sẽ ngồi yên ở đây, chờ bạn đấu tranh cho quyền của LGBT ở đất nước Trung Quốc. Enterprise sử dụng khu vực Đài Loan để xoa dịu một quốc gia mà thậm chí họ chẳng thèm cân nhắc cho Enterprise tổ chức một sự kiện này. Đây là điều vô liêm sỉ. Chúng tôi tin vào nhân quyền, nhưng chỉ khi nào Trung Quốc đồng ý. Cố gắng tuân theo và duy trì tuyên bố của Trung Quốc về sự toàn vẹn lãnh thổ không chỉ là ngu ngốc mà còn là sự cố tình bỏ qua thực tế rằng Đài Loan đã hợp pháp hóa hôn nhân đồng giới, chứ không phải nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Enterprise vẫn chưa trả lời yêu cầu bình luận của Taiwan News về lý do tại sao họ sử dụng thuật ngữ khu vực để mô tả Đài Loan. Giám đốc Trung tâm Phân tích An ninh Đài Loan Mei Fuxing mới đây đã tiết lộ với giới truyền thông rằng Đài Loan và Mỹ sẽ tổ chức các cuộc hội đàm đánh giá quốc phòng trong tuần này sau hội nghị thượng đỉnh trực tuyến giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Tại đây, hai bên có thể sẽ thảo luận về thương vụ mua vũ khí tiếp theo. Theo Taiwan News, theo sau hội nghị thượng đỉnh giữa ông Tập và ông Biden, Mỹ và Đài Loan cũng sẽ tổ chức một cuộc họp chủ yếu liên quan đến quốc phòng. Tại cuộc họp này, Phó lãnh đạo cơ quan phòng vệ Po Hong Hui sẽ đại diện cho Đài Loan, trong khi ông Eli Redner, trợ lý thư ký về các vấn đề an ninh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tại Bộ Quốc phòng Mỹ, sẽ đại diện cho Mỹ.
Giám đốc Trung tâm Phân tích An ninh Đài Loan Mei Fuxing cho biết cả hai bên đang có những bước chuẩn bị thích hợp cho sự kiện này và cho biết thêm rằng Không quân Đài Loan có mục tiêu mua 6 máy bay cảnh báo sớm E-2D AHE có khả năng phát hiện máy bay ném bom tàng hình của Mỹ. Các mẫu máy bay này được trang bị các tính năng hoàn toàn mới, bao gồm radar mảng quét thế hệ mới, hứa hẹn có độ nhạy cao và phạm vi tầm nhìn rộng hơn so với lô máy bay E-2C Hawkeye 2000 hiện tại của Đài Loan. Mặc dù ông May không đưa ra bất kỳ chi tiết cụ thể nào, nhưng ông cho biết các cuộc đàm phán sẽ không chỉ là về thỏa thuận vũ khí. Ông nói thêm cuộc trò chuyện sẽ bao gồm các chủ đề khác nhau, đặc biệt là tăng cường hợp tác quân sự giữa hai bên, trong bối cảnh tình hình an ninh ngày càng căng thẳng ở eo biển Đài Loan. Vào ngày 27 tháng 7, Trung Quốc đã trở thành quốc gia đầu tiên lái phương tiện lướt siêu thanh, một loại phương tiện có thể điều khiển di chuyển với tốc độ gấp 5 lần tốc độ âm thanh xung quanh trái đất. Phương tiện này được đẩy bằng một tên lửa có thể bay qua Nam Cực, né tránh các hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ, vốn tập trung vào Bắc Cực và tạo cho Trung Quốc một cách khác để tấn công các mục tiêu ở Mỹ. Vụ thử này là một vụ mới nhất trong một loạt tiết lộ về khả năng hạt nhân ngày càng tăng của Trung Quốc, đã gióng lên nhiều hồi chuông cảnh báo ở Washington. Đầu tháng này, Lầu Năm Góc cho biết họ tin rằng Trung Quốc đã tăng tốc kế hoạch hạt nhân và sẽ tăng gấp 4 lần kho vũ khí lên ít nhất 1.000 đầu đạn vào năm 2030. Trong 2 thập kỷ qua, Trung Quốc đã khiến Mỹ choáng váng với tốc độ xây dựng quân đội không ngừng, từ máy bay chiến đấu, máy bay ném bom đến tàu ngầm, tàu chiến. Lực lượng hải quân của nước này cho đến nay là lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, sự kết hợp giữa vũ khí siêu vượt âm và các đầu đạn hạt nhân lại là một chuyện khác. Các nhà lãnh đạo quân sự ở Washington phải đối mặt với 2 câu hỏi quan trọng. Sau nhiều thập kỷ tăng dần lực lượng hạt nhân, liệu Trung Quốc có đang chuyển hướng sang một cách tiếp cận ít phòng thủ hơn, có khả năng làm thay đổi đáng kể các cân quyền lực ở Đông Á? Và liệu điều này có thể giúp Trung Quốc chiến thắng trong cuộc xung đột với Mỹ về Đài Loan bằng cách vô hiệu hóa mối đe dọa từ vũ khí hạt nhân? Tướng Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, mô tả cuộc thử nghiệm lần đầu tiên được Financial Times đưa tin rất gần với khoảnh khắc Sputnik, ám chỉ việc Liên Xô đưa một vệ tinh vào không gian năm 1957. Ông Milley nói, chúng ta đang chứng kiến một trong những sự thay đổi lớn nhất về sức mạnh địa chiến lược mà thế giới từng trải qua. Nó diễn ra cùng với sự thay đổi cơ bản về tính chất của chiến tranh. Chúng ta cần hành động khẩn cấp để phát triển khả năng trên tất cả các lĩnh vực để giải quyết tình trạng toàn cầu này. Chúng ta phải hành động ngay bây giờ, nếu không, thế hệ tương lai của chúng ta sẽ chịu thất bại nặng nề. Đô đốc George Richard, người đứng đầu Bộ Chỉ huy Chiến lược Mỹ hồi tháng 8, từng nói, mô tả về sức mạnh quân sự của Trung Quốc thì dùng từ ngoạn mục thôi là không đủ. Tuy nhiên, sự bành trướng của Trung Quốc cũng dẫn đến một cuộc tranh luận ở Washington về việc đã đến lúc Mỹ nên tái cơ cấu các lực lượng hạt nhân của mình. Theo ông Jeffrey Lewis, một chuyên gia tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Middlebury, nói rằng hoạt động xây dựng của Trung Quốc đã cho thấy kết cục thất bại trong chính sách của Hoa Kỳ. Vào tháng 10 vừa qua, Ủy ban Truyền thông Liên bang Mỹ, gọi tắt là FCC, quyết định rút giấy phép hoạt động của công ty China Telecom America, chi nhánh hoạt động tại Mỹ của China Telecom, với lý do an ninh quốc gia. Mới đây, chi nhánh này đã yêu cầu một tòa án phúc thẩm Mỹ chặn quyết định này của FCC. Theo Reuters, mới đây China Telecom America, công ty con tại Mỹ của China Telecom, đã yêu cầu một tòa án phúc thẩm của Mỹ chặn quyết định của Ủy ban Truyền thông Liên bang FCC về việc thu hồi giấy phép hoạt động của công ty này tại thị trường. Trước đó, vào ngày 26 tháng 10, FCC đã yêu cầu công ty ngừng cung cấp các dịch vụ tại Mỹ vào đầu tháng 1 2022, viện dẫn những lo ngại về vấn đề an ninh quốc gia. China Telecom Corporation, công ty viễn thông lớn nhất Trung Quốc, đã đề nghị với tòa phúc thẩm của đặc khu Columbia rằng công ty con của họ phải thông báo cho khách hàng về quyết định của FCC trước ngày 4 tháng 12. Theo công ty, nếu hành động của FCC không được tạm hoãn, China Telecom America sẽ bị buộc phải ngừng các hoạt động quan trọng, gây những tổn hại không thể phục hồi trong công việc kinh doanh, danh tiếng lẫn các mối quan hệ của mình. China Telecom nói thêm rằng công ty cũng đang tích cực đàm phán với một nhà cung cấp dịch vụ khác để chuyển các khách hàng sử dụng dịch vụ di động của China Telecom America sang nhà cung cấp khác một cách liền mạch. Mới đây, trong hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với Tổng thống Joe Biden, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã kêu gọi phát triển một mối quan hệ với Mỹ một cách hợp lý và ổn định. Ông Tập nói hai nước nên tôn trọng lẫn nhau, theo đuổi hợp tác đôi bên cùng có lợi và quản lý tốt các vấn đề trong nước, đồng thời thực hiện các trách nhiệm quốc tế. Trong hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Trung vào ngày 15 tháng 11 vừa qua, ông Tập chỉ ra rằng cả hai nước đều đang ở những giai đoạn phát triển quan trọng và toàn cầu đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Với tư cách là hai nền kinh tế lớn nhất thế giới và là thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, Trung Quốc, Mỹ cần phải tăng giao tiếp và hợp tác. Mỗi bên điều hành tốt các công việc trong nước, đồng thời gánh vác các trách nhiệm quốc tế và cùng nhau nỗ lực để thúc đẩy sự nghiệp hòa bình cao cả. Đây là mong muốn chung của nhân dân hai nước và của cả thế giới. Ông Tập nhấn mạnh rằng một mối quan hệ Mỹ-Trung bền chặt là cần thiết để thúc đẩy sự phát triển tương ứng của hai nước và bảo vệ môi trường quốc tế hòa bình ổn định. Trong đó có việc tìm cách ứng phó hiệu quả đối với các thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu và đại dịch COVID-19. Ông Tập nói Trung Quốc và Hoa Kỳ nên tôn trọng lẫn nhau, cùng tồn tại trong hòa bình và theo đuổi hợp tác đôi bên cùng có lợi. Đồng thời, ông Tập cũng bày tỏ sự sẵn sàng làm việc với Tổng thống Biden để xây dựng sự đồng thuận và thực hiện các bước tích cực, cũng như thúc đẩy quan hệ song phương tiến triển theo chiều hướng tích cực. Theo một cuộc thăm dò do Washington Post và American Broadcasting Company, gọi tắt là ABC, đồng thực hiện từ ngày 7 đến ngày 10 tháng 11 bằng cách phỏng vấn 1.001 người lớn ở Mỹ, có gần 70% người Mỹ tin rằng nền kinh tế nước mình đang ở trong tình trạng tồi tệ. Kết quả cũng cho thấy 47% người Mỹ chấp thuận các biện pháp chống COVID-19 hiện tại của quốc gia, trong khi 49% không tán thành. Những gián đoạn gần đây đối với chuỗi cung ứng ở Mỹ cũng khiến giá các mặt hàng thiết yếu tăng cao. Giá khí đốt trung bình ở California đạt hơn 4.600 đô la Mỹ mỗi gallon vào thứ Hai, lập kỷ lục mới cho bang đông dân nhất của Mỹ, đồng thời trở thành bang có giá khí đốt trung bình cao nhất cả nước. Hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 tại Glasgow đã kết thúc với việc Trung Quốc và Ấn Độ lùi bước khỏi cam kết chấm dứt nhiệt điện than, làm ảnh hưởng đến một thông cáo chung được hầu hết các nước G20 thúc đẩy. Sự thay đổi cam kết vào phút cuối từ bỏ việc loại bỏ bằng giảm bớt việc sử dụng than đã khiến các nhà lãnh đạo khác bị chỉ trích. Thậm chí, Chủ tịch hội nghị kêu gọi hai nước phải giải thích tại sao lại quyết định như vậy. Để trả lời câu hỏi mà nhiều người quan tâm này, mới đây một báo cáo mới của Bloomberg đã tiết lộ, mặc dù hai nước đã cam kết về tính bền vững, nhưng không có khả năng họ sẽ rũ bỏ than đá. Dữ liệu tiết lộ rằng Trung Quốc và Ấn Độ chiếm 95% tổng công suất điện than mới kể từ năm 2011. Theo Bloomberg, việc Trung Quốc và Mỹ thay đổi cam kết vào phút cuối từ bỏ việc loại bỏ bằng giảm bớt việc sử dụng than đã khiến các nhà lãnh đạo khác chỉ trích. Thậm chí, Chủ tịch hội nghị kêu gọi hai nước phải giải thích tại sao là quyết định như vậy. Để trả lời câu hỏi mà nhiều người quan tâm lúc này, mới đây, một báo cáo mới của Bloomberg đã tiết lộ, mặc dù hai nước đã cam kết về tính bền vững, nhưng không có khả năng họ sẽ từ bỏ than đá. Dữ liệu tiết lộ rằng Trung Quốc và Ấn Độ chiếm 95% tổng công suất điện than mới kể từ năm 2011. Trong khi tỷ lệ nhiên liệu bẩn trong sản xuất điện toàn cầu đã giảm xuống 34% vào năm ngoái, thì ở Trung Quốc, con số này chiếm khoảng 62% sản lượng và ở Ấn Độ là 72%. Các chuyên gia cho rằng sẽ không thể giữ nhiệt độ toàn cầu tăng dưới 1,5 độ C nếu Trung Quốc và Ấn Độ tiếp tục vận hành phần lớn lưới năng lượng của họ bằng than đá. Theo một thông báo của truyền thông nhà nước Myanmar, bà Aung San Suu Kyi đang chuẩn bị nhận thêm một cáo buộc gian lận bầu cử mới, rằng bà và chính quyền của mình đã lạm quyền khi còn đương nhiệm. Bà Aung San Suu Kyi đang chuẩn bị nhận thêm một cáo buộc gian lận bầu cử mới, rằng bà và chính quyền của mình đã lạm quyền khi còn đương nhiệm. Bà Suu Kyi từng được giải Nobel Hòa bình đã bị bắt giữ vào sáng sớm ngày 1 tháng 2 năm nay khi quân đội tiến hành đảo chính lật đổ chính quyền dân sự có bà làm cố vấn nhà nước. Bà hiện đối mặt với 11 cáo buộc hình sự, bao gồm 2 cáo buộc về tội tham nhũng và một cáo buộc về vi phạm đạo luật bí mật nhà nước. Các tội danh chống lại nữ chính khách này có mức án tổng cộng lên tới hơn 100 năm tù giam. Bà Suu Kyi đang hầu tòa trong các phiên xử kín, các luật sư bào chữa là nguồn thông tin duy nhất về quá trình tố tụng. Cho đến nay, bà Suu Kyi vẫn phủ nhận mọi cáo buộc. Hôm thứ Hai, ngày 15 tháng 11, Bộ trưởng Dầu mỏ Ấn Độ cho biết ông lo ngại về giá dầu cao và sự biến động giá liên tục như thế này có thể gây hại cho quá trình chuyển đổi năng lượng của thế giới. Bộ trưởng Dầu mỏ Ấn Độ Hardeep Singh Puri nói với Reuters bên lề một hội nghị dầu khí ở Abu Dhabi rằng khi giá xăng và giá dầu diesel đang tăng vọt, điều này khiến ông lo lắng rất nhiều. Ấn Độ đã đi đầu trong nỗ lực thúc giục tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đảm bảo việc định giá có trách nhiệm đối với dầu, làm sao cho phù hợp với cả nhà sản xuất và người tiêu dùng. Ông Puri cho biết thêm, hiện tại công suất dư thừa đang là khoảng 5 triệu thùng trên một ngày. Số lượng này có thể được bơm vào thị trường và ổn định giá cả, nhưng đang bị các nước sản xuất kìm hãm. Ông cho biết, Ấn Độ dự kiến nhu cầu dầu sẽ giảm nếu giá vượt quá một điểm. Đã có một quốc gia lớn, nền kinh tế trị giá 20.000 tỷ đô la, có số liệu lạm phát cao nhất trong 30 năm qua.
Ông cho biết các nhà sản xuất cũng cần quá trình chuyển đổi năng lượng có trật tự và sẽ bị tổn hại nếu giá trở nên quá cao. Tại khu vực châu Âu vừa qua, đại diện cấp cao phụ trách an ninh và đối ngoại của EU, Josep Borrell cho biết, EU sẽ mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với Belarus, bao gồm các hãng hàng không và công ty du lịch, được cho là đưa người di cư đến biên giới của khối này. Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU phụ trách an ninh và chính sách đối ngoại, ông Josep Borrell cho biết, các ngoại trưởng EU sẽ mở rộng biện pháp trừng phạt đối với Belarus liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư tại các khu vực biên giới giữa nước này với Ba Lan. Phát biểu với tờ The Le Journal du Dimanche, ông Josep Borrell cho biết, chúng tôi sẽ bật đèn xanh cho việc mở rộng khung pháp lý của các biện pháp trừng phạt đối với Belarus để có thể áp dụng với tất cả những đối tượng đưa người nhập cư đến nước này. Ông nói thêm rằng, nhiều giám đốc điều hành của các hãng hàng không và công ty du lịch sẽ phải đối mặt với lệnh cấm đi lại và đóng băng tài sản tại Liên minh châu Âu. Bên cạnh đó, khoảng 30 quan chức chính phủ được cho là liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư có thể bị nhắm mục tiêu trừng phạt. EU cáo buộc Belarus xúi giục người di cư tràn về phía biên giới của khối và đẩy hàng ngàn người, trong số họ vượt biên sang Ba Lan, cũng như các quốc gia khác thuộc EU, nhằm trả đũa các biện pháp trừng phạt đối với Minsk. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao của Iran, Saeed Khatibzadeh mới đây thông báo, ông Rafael Mariano Grossi, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế, gọi tắt là IAEA, sẽ sớm có chuyến thăm chính thức đến nước này. Phát biểu tại một cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn cho biết ông Grossi sẽ gặp người đứng đầu Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran, gọi tắt là AEOI, cũng như Ngoại trưởng Iran trong chuyến thăm này. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh mới đây thông báo, ông Rafael Mariano Grossi, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, sẽ sớm có chuyến thăm chính thức đến nước này. Iran đã mời ông Grossi đến đây và đề xuất một ngày cụ thể với ông ấy. Iran đang chờ ông Grossi phản hồi để ấn định ngày. Ông Khatibzadeh nói, Iran nghĩ mối quan hệ giữa nước này và IAEA đang diễn ra tốt đẹp. Vào ngày 23 tháng 2, thì Iran đã ngừng thực hiện các biện pháp tự nguyện được dự kiến trong Kế hoạch Hành động Toàn diện chung năm 2015, JCPOA, thường được gọi là thỏa thuận hạt nhân Iran, để phản ứng trước việc cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đơn phương rút khỏi JCPOA và tái áp đặt các biện pháp trừng phạt chống lại Iran. Iran và các bên còn lại của JCPOA sẽ gặp nhau tại thủ đô Viên của Áo vào ngày 29 tháng 11 để nối lại các cuộc đàm phán đã bị tạm dừng vào tháng 6. Do cuộc bầu cử tổng thống của Iran và một số sự thay đổi sau đó trong chính quyền, ông Khatibzadeh nói rằng việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Mỹ trong các cuộc đàm phán sắp tới ở Viên là quan trọng đối với Iran. Theo tờ Guardian, văn phòng Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã làm tối phần màu xanh trên quốc kỳ Pháp bay tại Điện Élysée. Động thái này nhằm khiến ba màu trên quốc kỳ giống với màu nguyên bản sau cách mạng Pháp từ năm 1789 đến năm 1799. Việc đổi màu này diễn ra từ tháng 7 năm 2020, nhưng công chúng hầu như không ai nhận ra điều này. Vừa qua, văn phòng Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã làm tối phần màu xanh trên quốc kỳ Pháp bay tại Điện Élysée. Động thái này nhằm khiến ba màu trên quốc kỳ giống với màu nguyên bản sau cách mạng Pháp. Việc này được thực hiện từ tháng 7 năm ngoái, nhưng không ai nhận ra. Hải quân Pháp vốn gắn liền với màu xanh dương sẫm kể từ thế kỷ thứ 18, sau khi lá cờ ba màu trở thành biểu tượng của cách mạng Pháp. Trong khi đó, chính phủ Pháp áp dụng màu xanh nhạt hơn trên quốc kỳ nước này từ thập niên 70 của thế kỷ trước. Theo đài phát thanh Zero One, cố vấn của Tổng thống Pháp là ông Bruno Roger-Berty và Arnaud Jolens cùng một số quan chức hải quân đã tham mưu cho nhà lãnh đạo Macron về điều này. Chuyển sang một thông tin về không gian. Hôm thứ Hai ngày 15 tháng 11, một cơ quan giám sát của chính phủ Mỹ cho biết NASA đã không ước tính chính xác chi phí đưa các phi hành gia trở lại mặt trăng và dự báo rằng cơ quan này có thể sẽ không hoàn thành sứ mệnh sớm nhất cho đến năm 2026, thậm chí là lâu hơn thế. Cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA đã đặt mục tiêu thực hiện cuộc đổ bộ lên mặt trăng đầu tiên của các phi hành gia sau nửa thế kỷ vào năm 2024. Tuy nhiên, ngày 15 tháng 11 vừa qua, một cơ quan giám sát của chính phủ Mỹ cho biết NASA đã không ước tính chính xác chi phí đưa các phi hành gia trở lại mặt trăng và dự báo rằng cơ quan này sẽ không hoàn thành sứ mệnh sớm nhất cho đến năm 2026, thậm chí là lâu hơn thế. Khi thông báo về sự chậm trễ, Giám đốc NASA Bill Nelson cho biết Quốc hội Mỹ đã không cung cấp đủ tiền để phát triển hệ thống hạ cánh cho chương trình mặt trăng Artemis và NASA cần nhiều tiền hơn cho tàu Orion. Ngoài ra, một thách thức pháp lý với công ty tên lửa tư nhân của tỷ phú Jeff Bezos, Blue Origin,
đã làm đình trệ công việc trong nhiều tháng trên hệ thống hạ cánh trên mặt trăng Starship do SpaceX của Elon Musk phát triển. Vào ngày 16 tháng 11, Google đã công bố cam kết đầu tư 1 tỷ đô la Úc, nghĩa là 700 triệu đô la Mỹ trong vòng 5 năm tới để khởi động sáng kiến tương lai số ở Úc. Đây là sáng kiến sẽ tập trung vào 3 lĩnh vực, trong đó có hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng số, tập trung vào điện toán đám mây, thành lập trung tâm nghiên cứu đầu tiên của Google tại Úc và phát triển các mối quan hệ đối tác của công ty này. Theo Reuters, Google đã công bố cam kết đầu tư 1 tỷ đô la Australia trong vòng 5 năm tới để khởi động sáng kiến tương lai số ở Úc, trong đó có hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng, tập trung vào điện toán đám mây, thành lập trung tâm nghiên cứu đầu tiên của Google tại Úc và phát triển các mối quan hệ đối tác của công ty này. Ngoài ra, Google còn cam kết hợp tác với cơ quan nghiên cứu khoa học Úc CSIRO về năng lượng sạch và bảo vệ rạn san hô Great Barrier, cùng hợp tác với Đại học Macquarie về điện toán lượng tử. Tham dự buổi công bố của Google tại Sydney, Thủ tướng Úc Scott Morrison khẳng định khoản đầu tư của Google xác nhận niềm tin vào chiến lược số của Canberra. Ông Morrison cho biết đại dịch COVID-19 đã đẩy nhanh quá trình chuyển đổi công nghệ và áp dụng công nghệ số ở Úc từ 5 năm xuống còn vài tháng. Kính thưa quý vị, tiểu vương Said Nawab Ahmed Al-Sabah của Kuwait mới đây đã quyết định ân xá một số nhà chính trị đối lập như một phần trong nỗ lực nhằm xoa dịu căng thẳng với chính phủ, vốn trở nên bế tắc trong nhiều tháng qua. Zaman Al-Habes, Mubarak Awalan và Salem Al-Namlan, những người bị kết án vì tham gia cuộc biểu tình chống tham nhũng và quản lý yếu kém của chính phủ vào năm 2011, đã đến sân bay quốc tế Kuwait vào cuối ngày 15 tháng 1 vừa qua. Rất đông người ủng hộ và các phóng viên địa phương đã tập trung tại sân bay để đón họ. Chúng tôi cảm ơn Tiểu Vương vì quyết định này. Ông ấy là một nhà lãnh đạo hào phóng. Họ là một trong số 35 người bất đồng chính kiến mà Tiểu Vương Kuwait Sheikh Nawaf ký quyết định sắc lệnh ân xá và giảm án. Trong số đó, 11 chính trị gia sống lưu vong ở Thổ Nhĩ Kỳ trong suốt 10 năm qua. Đây là một trong số những nỗ lực của Tiểu Vương Sheikh Nawaf nhằm đáp ứng các điều kiện từ phe đối lập, với mục đích chấm dứt tình trạng bế tắc chính trị, vốn đang cản trở các cải cách tài khóa ở vương quốc này. Trước đó, Tiểu Vương Sheikh Nawaf cũng đã chấp thuận đơn từ chức của chính phủ do Thủ tướng Sheikh Sabah đứng đầu, người đang vấp phải nhiều chỉ trích trong việc xử lý đại dịch COVID-19 và tham nhũng. Sau khi kiếm được 6,9 tỷ đô la Mỹ tiền bán cổ phiếu Tesla trong tuần qua, thì ở một động thái mới đây, người đàn ông giàu nhất hành tinh Elon Musk tiếp tục bán thêm 934.000 cổ phiếu, thu về 930 triệu đô la Mỹ. Theo hồ sơ chính thức của Tesla, giám đốc điều hành công ty Elon Musk hôm 15 tháng 11 tiếp tục thực hiện quyền chọn và bán thêm cổ phiếu của mình. Động thái này được thực hiện nhằm đáp ứng các nghĩa vụ thuế liên quan đến việc thực hiện gần 2,2 triệu quyền chọn. Trước đó, hôm thứ Hai tuần trước, tỷ phú Musk cũng thực hiện quyền chọn cổ phiếu khi bán 934.000 cổ phiếu, thu về 1,1 tỷ đô la Mỹ. Hai phiên giao dịch này là một phần của kế hoạch được thiết lập vào tháng 9. Theo đó, ông Musk cần thực hiện quyền chọn 22,86 triệu cổ phiếu trước tháng 8 năm 2022. Hôm 6 tháng 11, người đàn ông giàu nhất hành tinh đã tiến hành một cuộc thăm dò ý kiến người dùng trên mạng xã hội Twitter về việc bán 10% cổ phiếu của mình. Trong bối cảnh nước Mỹ bùng nổ những tranh luận liên quan đến câu hỏi liệu người giàu có đóng quá ít thuế. Hiện vẫn chưa rõ các giao dịch mà ông Musk thực hiện 2 tuần qua có liên quan đến cuộc thăm dò này hay không. Nhiều tay súng thiện xạ trên khắp Thụy Sĩ đã tụ tập bên hồ Lucerne thuộc bang Uri ở nước này để tham gia một cuộc thi bắn súng truyền thống lâu đời có lịch sử 160 năm. Cuộc thi bắn súng truyền thống Ruelli của Thụy Sĩ năm nay thu hút hơn 1.000 xạ thủ cừ khôi, cùng hàng trăm khách mời từ khắp đất nước đến tham dự. Lão tướng tóc hoa râm Tony Haki, 85 tuổi, cựu vô địch của 2 thập kỷ trước, có vẻ không hài lòng với lần dự thi thứ 51 và cũng là lần cuối cùng của mình. Hôm nay thật tệ, tôi cảm thấy thất vọng vì màn trình diễn của mình ngày hôm nay. Tôi sẽ vẫn tham dự cuộc thi này vào năm sau, nhưng với tư cách là khán giả. Người Thụy Sĩ coi đồng cỏ Ruelli là nơi thành lập Liên minh Thụy Sĩ ban đầu với lời tuyên thệ long trọng vào năm 1291. Chính vì vậy, nơi đây có một sức hút mạnh mẽ về mặt cảm xúc. Các thiện xạ tự do sống ở hồ Luceni đã mời bạn bè của họ từ các bang trung tâm đến Ruelli hàng năm để tưởng nhớ lời thề năm 1291 bằng một trận đấu bắn súng. Ông Mike Parcher, ban tổ chức cuộc thi bắn súng Ruelli cho biết, cuộc thi không chính thức đầu tiên được ra đời vào năm 1861. Sự kiện này diễn ra thường niên
sau phải tạm hoãn vào năm ngoái do đại dịch Covid-19. Hơn 900 món đồ từng thuộc quyền sở hữu của một số ngôi sao âm nhạc lớn nhất thế giới dự kiến sẽ được bán trong một sự kiện đấu giá thường niên được tổ chức tại thành phố New York của Mỹ vào cuối tuần này. Phiên đấu giá Icons and Idols Rock and Roll do nhà đấu giá Julien's tổ chức dự kiến sẽ diễn ra tại thành phố New York của Mỹ vào ngày 19 đến ngày 20 tháng 11. Đây là dịp những vị khách trên khắp thế giới có cơ hội sở hữu 900 kỷ vật của một số ngôi sao âm nhạc lớn nhất thế giới bằng hình thức đấu giá trực tuyến. Trong số đó, đáng chú ý là cây đàn guitar từng được nghệ sĩ Eric Clapton sử dụng trong một buổi hòa nhạc năm 1970 ở Anh. Món đồ này dự kiến sẽ thu về từ 300 đến 500 ngàn đô la Mỹ. Bên cạnh đó, cây guitar do Elvis Presley sở hữu rồi sau đó tặng cho Norman Taurus, đạo diễn nhiều bộ phim Việt Nam danh ca, có thể thu về 90.000 đô la Mỹ. Một số kỷ vật khác cũng xuất hiện tại phiên đấu giá này là bộ đồ mà Madonna mặc trong bộ phim Evita hay những chiếc váy của Amy Winehouse và Katy Perry. Kính thưa quý vị, người hâm mộ Roger Federer đã khá thất vọng sau khi có thông tin cho rằng huyền thoại người Thụy Sĩ có thể sẽ vắng mặt tại giải quần vợt Úc mở rộng, giải Grand Slam diễn ra vào đầu năm sau. Phát biểu trong một cuộc phỏng vấn truyền thông mới đây, huấn luyện viên Ivan Lubicic nói rằng cựu tay vợt số 1 thế giới Roger Federer rất khó để có thể góp mặt ở giải quần vợt Úc mở rộng vào năm sau. Khả năng là rất thấp, Federer vẫn đang trong giai đoạn hồi phục, mặc dù anh ấy đã sẵn sàng 100% để chính thức tranh giành vị trí cao nhất của giải đấu. Tôi nghĩ giải Úc mở rộng năm 2022 không phải là thời điểm tốt để Federer trở lại. Anh ấy cần làm từng bước một. Federer nay đã 40 tuổi nên mọi thứ cần phải kiên nhẫn. Kể từ sau khi nhận thất bại tại trận tứ kết Wimbledon hồi tháng 7 vừa qua, nhà vô địch 20 lần Grand Slam đã phải trải qua một cuộc phẫu thuật đầu gối. Hiện Federer đang cùng với đương kim số 1 thế giới Novak Djokovic và số 3 thế giới Rafael Nadal cạnh tranh trong cuộc đua giành chức vô địch Grand Slam đơn nam thành công nhất mọi thời đại. Ban tổ chức Úc mở rộng năm 2022 bày tỏ hy vọng bộ ba này sẽ cùng nhau xuất hiện tại Melbourne Park vào nửa cuối tháng 1 năm sau. Chuyển sang một thông tin về nghệ thuật. Vừa qua, một bức tranh của danh họa Mark Rothko đã được bán với giá 82,5 triệu đô la Mỹ trong một cuộc đấu giá hôm thứ Hai, ngày 15 tháng 11. Đây là mức giá cao thứ hai cho tác phẩm của cố họa sĩ trừu tượng này. Với tựa đề Number 7, bức tranh cao 95 inch, tương đương với 241 cm, Number 7 được vẽ vào năm 1951. Dự kiến sẽ bán được với giá từ 70 triệu đến 90 triệu đô la Mỹ tại Sotheby's ở New York. Đây là lần đầu tiên bức tranh được bán đấu giá. Danh tính của người mua không được công bố. Tuy nhiên, theo các nguồn tin thân cận, cuộc đấu giá này diễn ra rất gay gắt đến từ khách hàng châu Á. Kỷ lục trong một bức tranh của danh họa Rothko được thiết lập vào năm 2020 khi Orange, Red, Yellow được bán với giá 86,9 triệu đô la Mỹ tại New York. Tác phẩm của họa sĩ Rothko cũng chỉ là một trong số tác phẩm của hàng chục nghệ sĩ hàng đầu được bán đấu giá từ bộ sưu tập Marlowe, được ông trùm bất động sản Harry Marlowe và vợ Linda mua lại hơn 45 năm. Thông tin về nghệ thuật vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình FBAC Thế giới hôm nay. Cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Hồng Loan xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.